Chỉ mua một chiếc đồng hồ cũ thôi mà. Đã khoe khoang khắp nơi. Không biết giờ có vênh vào bao nhiêu. Thì lát nữa sẽ bấy nhiêu. Tiểu Thanh, chiếc đồng hồ này chắc đắt lắm nhỉ? Cũng không hẳn, đồng hồ Thượng Hải loại này khá rẻ. Chỉ hơn 100 đồng thôi. Hồi cưới nhau gấp quá. Không thì chị đã mua một chiếc đồng hồ hiệu Mai Hoa ở Kiến An rồi. Chồng chị thương chị thật đấy. Đồng hồ đắt thế mà nói mua là mua luôn. Lúc nãy chị còn thấy Mộc Lan Chi nữa. Cô ấy cưới mà không mua đồng hồ. Chị thấy cô ấy đeo một chiếc nhẫn vàng. Nhẫn vàng thì có gì đâu mà. Chiều nay chị sẽ vào thành phố sắm quần áo Tết. Chồng chị bảo Tết này cũng mua cho chị một chiếc nhẫn vàng. Tiểu Thanh, chồng chị tốt với chị quá. Ước gì em cũng cưới được một người đàn ông thế này. Về khoản chọn đàn ông, mắt nhìn của chị chuẩn lắm. Không như vài người, cưới mà còn phải tính toán. Chắc chồng họ cũng chán ngán lắm rồi. Lúc nãy chị thấy cô ấy đi nhận khẩu phần một mình. Chồng chẳng thèm giúp gì. Tiểu Thanh xinh thế này, chồng chị chắc không nỡ để chị động tay vào việc nặng đâu. Hừ, quả nhiên đúng như chị nghĩ. Cũng chỉ lúc mới cưới, anh ta mới quý Mộc Lan Chi được vài ngày. Dù sao anh chàng ngốc nghếch ấy mới mở mày mở mặt, cũng phải ăn uống vài bữa. Tư Thần sao có thể chứ? Cô nàng xấu xí ấy. Lâu dần anh ấy sẽ chán cô ta thôi. Chị trò chuyện với mọi người cả buổi rồi. Không biết Diệp Quý Niên đã nhận khẩu phần xong chưa nữa. Để chị đi xem sao. Em đi cùng chị nhé. Khẩu phần của em cũng chưa nhận đâu. Mấy thanh niên trí thức cùng Lương Thanh đi nhận khẩu phần. Từ xa thật xa, chị ấy đã thấy Mộc Lan Chi đứng trước cửa kho lương. Bên cạnh cô ấy là 4 bao lương thực. Lan Chi, sao em lại tự đi nhận khẩu phần thế? Tư Thần không đến giúp em à? Nhiều lương thực thế này, làm sao mang về được đây? Quý Niên đi nhận khẩu phần giúp chị rồi. Không biết xong chưa nữa. Nói rồi, Lương Thanh nhìn về đám đông trước cửa kho lương. Chị ấy liếc mắt đã thấy Tư Thần nổi bật giữa đám đông. Anh ấy vác 2 bao lương thực, chen ra khỏi đám đông. Đi về phía Mộc Lan Chi. Lương Thanh đứng đó. Nhìn gì mà nhìn? Qua đây giúp tôi mang lương thực đi. Diệp Quý Niên ngày thường chẳng làm việc nặng. Đừng nói là vác bao lương thực 100 cân. Cầm cái cuốc cũng thấy mệt. Đành gọi Lương Thanh qua, hai người cùng khiêng. Nhìn lại Mộc Lan Chi vẫn đứng đó. Lương Thanh trong lòng tức đến phát điên. Dựa vào đâu chứ, dựa vào đâu? Một đứa xấu xí như cô ta lại cưới được người như Tư Thần. Còn tôi thì chỉ cưới được cái tên vô dụng Diệp Quý Niên. Nhìn gì mà nhìn? Không qua giúp tôi à? Đúng là đồ vô dụng, chút này cũng không vác nổi. Ngay lúc hai người đang nói chuyện, Vương Trác Nhiên lái một chiếc máy kéo tới trước cửa kho lương. Tư Thần nhanh nhẹn chẳng nói chẳng rằng, vác mấy bao lương thực sau lưng Mộc Lan Chi, ném lên máy kéo. Thuận tay còn đặt cả chiếc xe đạp anh ấy lên luôn. Lương Thanh thấy có máy kéo liền, mỉm cười rạng rỡ bước tới. Tư Thần, tiện đường chở giúp tôi chút khẩu phần được không? Xin lỗi nhé, trên xe không còn chỗ nữa đâu. Còn trống bao nhiêu đây mà. Lát nữa sẽ đầy ngay thôi. Tư Thần, anh cố ý không giúp tôi đúng không? Dù sao tôi cũng là em dâu anh mà. Anh nhìn tôi vất vả kéo lương thực về sao? Đừng có nhận họ hàng với tôi. Quan hệ của tôi với nhà Diệp Quý Niên thế nào? Cô đi hỏi thăm mà xem. Lương Thanh, xe tôi thật sự hết chỗ rồi. Mời khẩu phần của Lan Chi. Còn mấy người bạn khác đã hẹn trước. Nếu không cô hỏi người khác thử xem. Hôm nay đại đội mấy chiếc máy kéo tới hỗ trợ đấy. Đã nói đến nước này, Lương Thanh dù không vui cũng đành chịu. Chị ấy quay sang bảo Diệp Quý Niên đi hỏi thăm xem có mượn được máy kéo không. Tôi lạ nước lạ cái ở đại đội Lạc Hà. Muốn hỏi thì chị tự đi mà hỏi. Đang lúc hai người cãi nhau xem làm sao mang lương thực về nhà. Bên Tư Thần, máy kéo lại chất thêm khẩu phần của hai thanh niên. Lương Thanh nhìn máy kéo chạy ù đi mất. Trên xe còn chỗ trống mà không giúp chị ấy. Mắt đầy oán hận. Dựa vào đâu mà Mộc Lan Chi, một đứa xấu xí, lại sống tốt hơn tôi chứ? Rõ ràng tôi thích Tư Thần trước mà. Những ngày tháng tốt đẹp này đáng ra là của tôi. Tư Thần sao mà nhỏ nhen thế? Nếu không có tôi,
Giờ này anh ta chắc còn chưa cưới được vợ, chắc chắn là Mộc Lan Chi. Con nhỏ xấu xí ấy, vì chuyện 100 đồng mà thù hận trong lòng. Nói xấu tôi với Tư Thần. Mộc Lan Chi, cứ đợi đấy. Cái gì của tôi, sớm muộn tôi cũng lấy lại. Cuối cùng, Diệp Quý Niên mượn được một chiếc xe bò. Hai người hì hục bẩy lương thực từ đại đội Lạc Hà về nhà. Tối đi ngủ, Lương Thanh không cho Diệp Quý Niên lên giường. Nghĩ đến hôm nay, lời nói của chị ấy toàn chê anh ta không bằng Tư Thần. Tức đến nỗi không biết chút vào đâu. Tiểu Thanh, chị vừa phải Tư Thần giết nhiều trồn hôi thế, đầy xui xẻo. Loại người như anh ta chỉ bề ngoài hào nhoáng thôi. Đại đội bao người lén tránh anh ta, sợ dính xui xẻo sau này gặp họa. Chị cứ bảo anh ta xui xẻo. Sao tôi chẳng thấy đâu? Chị xem anh ta có nghèo túng gì không? Bán túi đeo chéo đắt như tôm tươi. Người ta còn mua nhẫn vàng cho Mộc Lan Chi nữa. Đó chỉ là nhất thời thôi. Anh ta đầy xui xẻo, làm sao kiếm được tiền lớn. Mấy hôm trước tôi ra chợ, thấy cũng có người bán túi đeo chéo, mà giá còn rẻ hơn của Tư Thần. Cái này làm cũng chẳng khó. Sau này người bán hàng chắc chắn sẽ nhiều hơn. Chẳng bao lâu nữa, buôn bán của anh ta sẽ không kiếm được tiền. Lương Thành nghĩ cũng phải. Chỉ cần có máy may là làm được túi đeo chéo. Mộc Lan Chi làm được, người khác đương nhiên cũng làm được. Nghĩ vậy, cuối cùng tâm trạng cũng khá hơn. Tiểu Thanh, chị đừng giận nữa. Chị chịu khó thêm chút. Nhiều nhất nửa năm, chúng ta cùng về Kinh Thành học đại học. Đến lúc đó chỉ có hai chúng ta sống với nhau. Tôi gì cũng nghe chị. Anh lúc nào cũng nói thế. Hôm nay ông nội anh nói cũng quá đáng lắm. Con bảo tôi phải hiếu thuận, cũng phải xem ông ấy làm trưởng bối thế nào. Ông ấy làm không tốt, còn muốn tôi hiếu thuận sao nổi. Tôi biết chị chịu ấm ức rồi. Ông nội tôi tính tình vậy đấy. Chị đừng để tâm làm gì. Diệp Quý Niên ngọt ngào như bôi mật. Chẳng mấy chốc đã dỗ dành Lương Thanh vui vẻ trở lại. Tình cảm dâng trào. Diệp Quý Niên nhảy lên giường. Không còn đám người nhà họ Diệp hút máu nữa. Lương thực cuối cùng cũng đủ ăn. Không phải như trước đây, lo lắng làm sao để no bụng. Gia đình Tư Thần vui mừng khôn xiết. Tự nhiên phải ăn mừng một bữa, là một bàn đầy món ngon. Ăn no uống đã. Bàn về chuyện túi đeo chéo không hợp thời nữa. Gần đây, ở chợ cũng có người bán túi đeo chéo. Tôi thấy túi họ bán không giống làn từ vải mà giống vải bạt hơn. Giá họ bán rẻ hơn chúng ta nhiều, chỉ 3 đồng một cái. Từ khi họ xuất hiện, buôn bán của chúng ta khó khăn hẳn. Nói đến chuyện làm ăn gần đây, Diệp Viễn Sơn khá lo lắng. Cơn sốt lúa mạch đã qua rồi. Mỗi ngày họ chỉ bán được 100 cân là cùng. Túi đeo chéo cũng bị ảnh hưởng, bán ít đi nhiều. Nếu không có họ hàng của Vương Trắc Nhiên và Diệp Bình Đông đi mua ở các công xã khác, chắc họ chẳng bán được mấy cái. Tôi đã đoán trước rồi. Thị trường có cạnh tranh là bình thường. Nhưng cái quầy bán túi vải bạt ấy chắc không trụ được mấy ngày đâu. Sao lại thế? Anh nghĩ mà xem. Nhưng cái quầy bán túi vải bạt ấy chắc không trụ được mấy ngày đâu. Sao lại thế? Anh nghĩ mà xem. Cửa hàng Cung Tiêu bán chính là túi đeo chéo bằng vải bạt. Họ bán một cái 5 đồng. Còn ở chợ, quầy này bán 3 đồng. Cửa hàng Cung Tiêu sao có thể không để ý. Chúng ta là bên chẳng cần lo lắng nhất. Đó là chợ thủ công. Được phép cho dân chúng làm đồ thủ công đem bán. Nhưng bán túi vải bạt thì khác. Bị bắt chỉ là sớm muộn thôi. Chẳng trách Tư Thần thấy doanh số túi đeo chéo bị ảnh hưởng mà chẳng lo lắng chút nào. Hóa ra anh ấy đã nhìn thấu bản chất sự việc từ lâu. Thằng nhóc này từ lúc cưới vợ như thể biến thành người khác vậy. Quả nhiên, con người muốn trưởng thành phải trải qua chút gió sương. Ba, dạo này trời lạnh. Ba với mẹ đừng đi chợ nữa. Nhà mình không thiếu chút tiền đó đâu. Mùa đông, người đi chợ cũng ít. Huống chi trong nhà còn bao nhiêu vải vụn. Mỗi ngày chỉ làm túi đeo chéo với cổ áo giả cũng đủ sống rồi. Công xã Hồng Tinh chỉ có vài phiên chợ lớn. Chuyện có người bán túi đeo chéo vải bạt nhanh chóng lan truyền. Diệp Quý Niên bên đó đương nhiên cũng nghe phong phanh. Tôi biết ngay việc làm ăn của họ chẳng lâu dài được mà. Chỉ kiếm được chút tiền lẻ mà ngày nào cũng coi thường chúng tôi. Cứ đợi mà xem.
Với cái vận xui của Tư Thần, nhà tốt đến đâu cũng bị anh ta làm tan nát. Đến lúc nhà họ phải cầu xin tôi để xem tôi xử lý họ thế nào. Đinh Xuân Hoa mấy ngày nay trong lòng không thoải mái, giờ cuối cùng cũng thấy nhẹ nhõm. Bà ấy nóng lòng bước ra khỏi nhà, đi gặp mấy người lắm lời trong đại đội, kể lấy chuyện làm ăn của Tư Thần bị cạnh tranh. Tin đồn đúng là thứ kỳ diệu. Đợi chuyện này lan khắp đại đội, biến thành Tư Thần có người tình ở ngoài. Giờ việc buôn túi đeo chéo, Tư Thần giao hết cho người tình. Nhà họ không làm nữa, mất nguồn thu nhập, Tư Thần lại phải lên núi bắt trồn hôi. Giờ nhà họ Diệp lo lắng đến mất ngủ, sợ bị Tư Thần kéo theo xui xẻo. Vì thế, Diệp Bình Đông còn đặc biệt tìm Tư Thần, hỏi anh ấy có thật là có người tình không. Vì tin đồn ngoài kia rõ mồn một, như thật luôn ấy. Cái gì với cái gì vậy? Toàn chuyện bịa đặt. Tôi còn chẳng biết người bán túi vải bạt ở chợ là ai, làm tôi sợ hết hồn. Cứ tưởng anh bị hồ ly tinh bắt cóc rồi, còn đem cả việc buôn túi vải bạt tặng người ta. Bắt cóc tôi thì cũng phải là Hoàng Đại Tiên, hồ ly tinh đâu có để ý tôi. Diệp Bình Đông nói vài câu rồi đi. Tư Thần nghĩ đừng để Mộc Lan Chi hiểu lầm. Kiếp trước anh với Lương Thanh cũng từng dính mấy tin đồn linh tinh. Mộc Lan Chi vì thế mà buồn bã, dài ngày còn sang ở nhà phía Tây. Lúc này Mộc Lan Chi đang tự học vật lý. Vợ tôi học hành chăm chỉ trông thật dễ thương. Thôi đi, anh tìm tôi có việc gì? Hai ngày nay trong đại đội chẳng phải có mấy tin đồn linh tinh sao? Em nghe thấy chưa? Ý anh là chuyện anh có người tình à? Xem ra em cũng nghe rồi. Anh bị oan đấy. Toàn chuyện không có thật. Anh biết mà, ngày nào anh cũng lượn lờ trước mặt em. Lấy đâu ra sức mà gặp người tình? Vợ à, sau này dù nghe thấy hay nhìn thấy gì, em chỉ cần biết trong lòng anh, Tư Thần này chỉ có mình em. Dù có chuyện gì xảy ra, anh sẽ luôn đứng về phía em vô điều kiện. Tin đồn về Tư Thần nổi lên khắp nơi. Người vui nhất chính là nhà họ Diệp cũ. Họ chỉ chờ xem trò cười của Tư Thần, nhưng đợi mãi, họ không thấy Tư Thần rơi vào vòng xoáy dư luận, mà lại đợi đến ngày tin đồn tự sụp đổ. Người bán túi đeo chéo vải bạt ở chợ bị bắt rồi. Trong nhà anh ta lục ra vài cuộn vải bạt cùng mấy chiếc túi đeo chéo bán thành phẩm. Người đó bị đánh bại ngay lập tức, giao cho công an, cuối cùng chắc phải ngồi tù. Tư Thần nghe xong không khỏi cảm thán, làm ăn thời nay đúng là đi trên dây giữa vách núi. Mạng sống treo lơ lửng, chỉ cần sơ suất là mất mạng ngay. Buôn bán nhỏ nhặt nhiều thế, tôi không muốn mạo hiểm đâu. Ngay lập tức anh ấy bảo cũng đừng đi công xã khác bán túi. Mọi chuyện đợi qua Tết rồi tính. Hôm nay anh qua không chỉ vì chuyện này đúng không? Thông báo trúng tuyển đại học đến rồi. Chẳng gì qua mắt được em thật. Mấy hôm trước bắt đầu, thông báo trúng tuyển đại học lần lượt gửi về. Toán, lý, khoa 3 môn tôi thi tệ lắm. Vương Trác Nhiên ngại ngùng gãi đầu. Anh ấy luôn tự tin lắm. Không ngờ lần này điểm tệ thế. Chắc chỉ đủ vào trường đại học hạng bét thôi. Anh đã giỏi lắm rồi. 3 môn của tôi toàn 30-40 điểm. Tôi mới là người cần học bù nhất đây. Nói một lúc về chuyện học hành, thần đồng Vương Trác lại nhắc đến chuyện lên núi săn bắn. Lúc chưa có tuyết rơi, chúng ta lên núi thử vận may xem sao. Trước đây anh chẳng phải từng săn được lợn rừng sao? Biết đâu chúng ta may mắn cũng gặp được một con. 2 ngày này chắc không được. Tôi phải ở nhà giúp làm túi đeo chéo, dọn dẹp đống vải trong nhà, làm thành túi đeo chéo. Vài ngày nữa là bận Tết rồi. Được thôi, khi nào anh rảnh thì nói với tôi nhé. Vương Trác Nhiên và Khổng Hân Diệu từ lần trước đi thung lũng Lư Vương, 2 người nghiện săn bắn luôn. Nhưng sau đó đi lại chẳng còn may mắn như trước, thường xuyên về tay trắng. Dù vậy cũng không cản được nhiệt huyết của 2 người. Hôm đó trời lạnh buốt, sáng sớm họ lại lên núi.